Siêu mỏng, nguyên khối, cụm camera trải dài, pin lớn chưa từng có. Đây không phải là 4 phiên bản của cùng một chiếc điện thoại. Đây là 4 triết lý thiết kế khác nhau, cùng mang tên iPhone 17. Sau nhiều năm duy trì một ngôn ngữ thiết kế nhất quán, thì Apple dường như đang có bước vào một kỷ nguyên mới. Kỷ nguyên của sự cực đoan và chuyên biệt hóa. Một bên là chiếc Air mỏng đến khó tin, 5,5mm. Một bên là chiếc Pro Max dày hơn bao giờ hết để chứa đựng những công nghệ đỉnh cao. Tại sao Apple lại tạo ra những sự khác biệt lớn đến vậy? Với kinh nghiệm phân tích và sửa chữa hàng nghìn thiết bị tại điện thoại nhanh, chúng tôi tin rằng mỗi lựa chọn thiết kế cực đoan này đều đi kèm với một cái giá, một sự đánh đổi về kỹ thuật mà người dùng cuối chính là người sẽ cảm nhận rõ nhất. Hôm nay, chúng ta sẽ không chỉ chiêm ngưỡng những thiết kế này, mà chúng ta sẽ giải phẫu chúng. Hãy cùng tôi đi sâu vào tại sao đằng sau mỗi sự cực đoan và lắng nghe những cảnh báo quan trọng về những rủi ro tiềm ẩn mà bạn cần biết trước khi quyết định đầu tư vào thế hệ iPhone tiếp theo. Hai thái cực rõ ràng nhất của dòng sản phẩm năm nay chính là chiếc Air mỏng manh và chiếc Pro bền bỉ nhưng phức tạp. iPhone 17 Air, cuộc rượt đuổi độ mỏng. Tại sao lại mỏng đến thế? Vì Apple muốn tạo ra một phân khúc mới, một biểu tượng thời trang công nghệ, một thiết bị mà bạn cảm nhận rõ sự khác biệt ngay khi cầm trên tay. Độ mỏng 5,5mm là một kỳ công về kỹ thuật, đòi hỏi bao mạch chủ nhỏ hơn, pin mỏng hơn và mọi linh kiện phải được sắp xếp một cách cực kỳ chật chội. Mặc dù được trang bị khung titan, nhưng các định luật vật lý là không thể thay đổi. Một tấm phẳng càng lớn và càng mỏng manh sẽ càng dễ bị uốn cong. Chúng tôi tại Điện thoại nhanh cảnh báo rằng nguy cơ uốn cong của các lỗi liên quan đến bao mạch chủ, tương tự như là bệnh cảm ứng trên iPhone 6 Plus vậy, sẽ là rủi ro lớn nhất trên chiếc Air. Chỉ cần một lần bạn vô tình ngồi lên chiếc điện thoại để trong túi sau, áp lực đó có thể đủ để làm đứt gãy các chân hàng vi mô trên bao mạch, gây ra các lỗi không thể sửa chữa nếu không có chuyên gia về vi hàng. iPhone 17 Pro, sự phức tạp của thiết kế nguyên khối. Tại sao lại là nguyên khối? Để tạo ra một cảm giác liền lạc, cao cấp như trên MacBook và có thể được cải thiện khả năng tản nhiệt. Toàn bộ phần thân máy được phay từ một khối nhôm duy nhất. Đây sẽ là một cảnh báo cực kỳ quan trọng về mặt chi phí. Trên các iPhone hiện tại, nếu bạn làm vỡ mặt lưng kính, chúng ta có thể thay thế chỉ riêng phần kính đó. Nhưng với thiết kế nguyên khối của iPhone 17 Pro, thì mặt lưng và khung máy là một. Nếu bạn làm nứt hay làm móp méo phần lưng, thì bạn không thể thay riêng nó được. Giải pháp duy nhất là thay thế toàn bộ khuôn vỏ. Đây là một trong những quy trình sửa chữa phức tạp và đắt đỏ nhất, đòi hỏi phải dọn nhà toàn bộ linh kiện từ vỏ cũ sang vỏ mới. Chi phí có thể lên tới 50-70% giá trị của chiếc điện thoại. Nếu chiếc Air là cực đoan về độ mỏng, thì chiếc Pro Max, hay có thể gọi là Ultra, là cực đoan về công nghệ. Nó hội tụ những gì tinh túy nhất nhưng cũng phức tạp và mỏng manh nhất. Camera tiềm vọng zoom động 5x 8x. Tại sao lại cần cơ chế phức tạp này? Để mang lại trải nghiệm zoom quang học liền mạch, không còn các bước nhảy cố định như trước. Apple muốn tạo ra một hệ thống camera tiệm cận nhất với máy ảnh chuyên nghiệp. Nhưng điều này cũng có nghĩa là lần đầu tiên bên trong camera iPhone có các bộ phận cơ khí chuyển động phức tạp. Các bộ phận cơ khí dù nhỏ đến đâu đều có hai kẻ thù lớn, chính là va đập và bụi bẩn. Một cú rơi đủ mạnh có thể làm kẹt vĩnh viễn cơ chế zoom từ tính này. Một hạt bụi nhỏ lọt vào trong quá trình sửa chữa cẩu thả cũng có thể gây ra hiện tượng tương tự. Việc sửa chữa một lõi cơ khí như thế này đòi hỏi một môi trường cực kỳ sạch sẽ và các công cụ chuyên dụng để cân chỉnh. Đây không còn là một lõi thông thường nữa, nó là một lõi cơ quan học cao cấp. Hệ thống tản nhiệt buồng hơi Vapor Chamber. Tại sao lại cần đến nó? Chiếc A19 Pro, camera 48MP, màn hình sáng hơn, vân vân, tất cả đều tạo ra một lượng nhiệt lượng khổng lồ. Cái tấm tản nhiệt Rapid truyền thống không còn đủ sức nữa. Buồng hơi là một giải pháp tản nhiệt chủ động, hiệu quả hơn rất nhiều. Một buồng hơi hoạt động dựa trên một nguyên lý quan trọng. Nó phải được niêm phong kín tuyệt đối để duy trì một môi trường chân không bên trong. Nếu trong quá trình va đập hoặc là sửa chữa, buồng hơi này bị một vết nứt hoặc là thủng dù là siêu nhỏ, thì toàn bộ chiếc lỏng sẽ bay hơi, áp suất chân không bị mất. Khi đó, khả năng tản nhiệt của nó sẽ trở về con số 0. Rồi chiếc điện thoại của bạn sẽ bị liên tục quá nhiệt, hiệu năng sụt giảm nghiêm trọng và có thể gây hại cho các linh kiện khác. Rồi bạn không thể nào vá một buồng hơi, bạn chỉ còn cách là thay thế toàn bộ. Ngay cả phiên bản tiêu chuẩn cũng có những sự đánh đổi mà người dùng cần lưu ý. Màn hình 120Hz không ProMotion. Tại sao? Đây là một cách để Apple mang lại trải nghiệm cuộn lướt mượt mà cho dòng thường, nhưng mà vẫn giữ ProMotion là một tính năng độc quyền cho dòng Pro để tiết kiệm chi phí. ProMotion cho phép màn hình giảm tần số quét xuống 1 Hz khi hiển thị ảnh tĩnh, giúp tiết kiệm pin. Một màn hình chạy ở tần số 120Hz tĩnh sẽ tiêu thụ nhiều năng lượng hơn đáng kể so với màn hình 60Hz truyền thống hoặc màn hình ProMotion. Mặc dù iPhone 17 thường có thể là có pin lớn hơn một chút do kích thước màn hình tăng lên 63 inch, nhưng mức tiêu thụ năng lượng của màn hình 120Hz có thể sẽ bù trừ hết phần tăng đó rồi.
Người dùng không nên kỳ vọng một bước nhảy vọt về thời lượng pin, thậm chí nếu sử dụng nhiều, nó có thể sẽ kém hơn cả thế hệ trước. Tại sao lại có camera selfie 24MP? Sau nhiều năm, đây là một nâng cấp cần thiết để bắt kịp các đối thủ và cải thiện chất lượng ảnh chụp, thiếu ánh sáng cũng như là cuộc gọi video. Một cảm biến có độ phân giải cao hơn sẽ tạo ra các tệp ảnh và video lớn hơn. Kết hợp với việc iOS và các ứng dụng ngày càng phình to, phiên bản dung lượng lưu trữ thấp nhất có thể sẽ không còn đủ dùng. Đây là một yếu tố bạn cần cân nhắc kỹ lưỡng khi lựa chọn phiên bản để tránh phải liên tục xóa bớt dữ liệu sau một thời gian sử dụng. Như vậy, dòng iPhone 17 không chỉ đơn giản là tốt hơn, nó là một tập hợp của những lựa chọn thiết kế và kỹ thuật cực đoan, và mỗi lựa chọn đều có một cái giá đi kèm. Chiếc Air đánh đổi độ bền và pin để lấy sự mỏng nhẹ. Chiếc Pro đánh đổi chi phí sửa chữa để lấy một thiết kế nguyên khối liên lạc. Chiếc Pro Max đánh đổi sự đơn giản để lấy hiệu năng và tính năng đỉnh cao. Và chiếc máy thường đánh đổi thời lượng pin để có được sự mượt mà của 120Hz. Tại sao chúng tôi lại nói với bạn những điều này? Bởi vì tại Điều Hòa Nhanh, chúng tôi tin rằng một người dùng được trang bị đầy đủ thông tin sẽ là một người chủ sở hữu thông thái nhất. Hiểu rõ những rủi ro giúp bạn bảo vệ thiết bị của mình tốt hơn và đưa ra những quyết định sáng suốt. Cho nên, thế giới công nghệ luôn luôn đầy rẫy những sự đánh đổi, và khi một trong những sự đánh đổi đó không đi theo ý bạn muốn, thì hãy nhớ rằng có một đội ngũ chuyên gia đã hiểu rõ tất cả những điều này và sẵn sàng giúp bạn.